pháp luật. Chẳng thể nào yếu như nữa đâu anh. Chẳng thể nào yếu như nữa đâu em. Con thuyền tuổi thơ tập bến bờ kỷ niệm, mái trường chưa nhuốm đầy hoàng hôn tím, lá vàng rơi lưu luyến bước em đi. Khi nghe ngân phượng chạy mùa thi, khi nắng trở giấc những dòng lưu bút, khi màu mực rất nhòe cùng nước mắt, là xa hoài xa mãi tuổi thơ. Những ngày qua tất cả cảm ơn thôi, một ánh mắt bàn tay hút tận hờn bạc gái. Những con điểm thấy buồn nhưng không nói, để bây giờ tay vứt mãi không quên. Những kỷ niệm chẳng được gọi thành tên, sao vẫn chảy âm thầm trong ký ức. Phút xa trường đừng ai buồn ai khóc, để ngày mai tha thức nhớ về nhau. Đó là bài thơ tôi đến lúc đó đâu rồi.